Câu chuyện Chú Sóc Nâu và Đàn Kiến. Chương 1. Mùa đông sắp đến. Vào một buổi sáng thu mát mẻ, khi những chiếc lá vàng đang rơi lác đác từ trên cành xuống mặt đất, vẫn như mọi khi chú Sóc Nâu Suri đang ngồi trên một cành cây cao, mắt nhìn về phía xa. Bầu trời trong vắt, nắng nhẹ như nhắc nhở về một mùa đông đang đến gần. Cậu nhìn vào trong chiếc giỏ của mình, trong đó không còn nhiều thức ăn, nhưng Suri chẳng mấy bận tâm. Cậu tận hưởng những ngày ấm áp của mùa thu, ngồi thư giãn trên cành cây và nghĩ rằng mùa đông sẽ không thể dài mãi, mình chỉ cần ngủ một giấc dài là đủ. Cách đó không xa, một đàn kiến đang làm việc không ngừng nghỉ. Chúng bận rộn thu thập mọi thứ có thể, những hạt rẻ nhỏ, lá cây, mẩu vụn bánh và cả những hạt giống mà chúng tìm thấy trên mặt đất. Đàn kiến nhỏ bé này, với đôi chân nhanh nhẹn, không bao giờ ngừng di chuyển. Mỗi con kiến đều có nhiệm vụ riêng, làm việc với sự kiên trì và tận tụy. Đội trưởng của đàn, Anto, một con kiến với bộ ria dài và đôi mắt sắc bén, đứng ở trung tâm và giám sát tất cả. Tiếng làm việc của bầy kiến vang vọng đến tai Suri. Nhìn thấy đàn kiến làm việc chăm chỉ, Sopta khẽ lắc đầu và cười khẩy. Chắc chắn là các bạn sẽ phải mệt lắm đây. Sao không nghỉ ngơi một chút đi, mùa đông còn lâu mới đến mà. Các bạn không thấy mệt sao? Một con kiến gần đó dừng lại và đáp. Sop ơi, mùa đông đến rất nhanh. Nếu không chuẩn bị sớm, chúng tôi sẽ đói và không thể sống sót qua mùa đông lạnh giá. Chúng tôi không thể cứ ngồi yên như bạn. Sop chỉ mỉm cười và quay lại nhìn những chiếc lá dưới đất, thở dài. Thôi đi, tôi không lo đâu. Tôi có thể ngủ suốt mùa đông. Các bạn cứ làm việc đi, tôi không cần lo lắng gì cả. Cứ thế ngày qua ngày, mùa đông càng lúc càng đến gần. Chương 2. Mùa đông lạnh lẽo. Và mùa đông cũng đã đến. Tuyết bắt đầu rơi, không khí trở nên lạnh lẽo, cây cối, cành lá trơ trụi. Suri ngồi trong tổ của mình, cảm nhận cái lạnh xâm nhập vào từng kẽ lá. Cậu co ro trong tổ, không có thức ăn, và mỗi lần ra ngoài là một thử thách lớn. Tuyết dày đặc che khuất mọi thứ, và khu rừng sum suê giờ đây chỉ còn lại những thân cây khô cằn. Cái lạnh và cơn đói làm cậu không thể ngủ được. Cậu cố gắng tìm kiếm một ít hạt rẻ hay quả cây để ăn, nhưng tất cả đã bị tuyết phủ kín. Suri bắt đầu cảm thấy lo sợ. Chú không có thức ăn, và tuyết thì đang dần dày lên. Chú nghĩ đến đàn kiến, những con vật bé nhỏ mà Suri từng coi là siêng năng quá mức. Chắc chắn họ có thức ăn dự trữ cho mùa đông. Chương 3. Bài học quý giá. Suri ra khỏi tổ, đi bộ qua lớp tuyết dày đến nơi tổ của đàn kiến. Mặc dù mệt mỏi và đói khát, cậu vẫn cố gắng bước đi. Khi đến nơi, cậu thấy đội trưởng Anto đang đứng gần tổ, nhìn vào những hạt giống mà đàn kiến đã tích trữ trong mùa thu. Suri nhìn đội trưởng và lên tiếng trong giọng điệu khẩn cầu. Anto, tôi không có thức ăn cho mùa đông. Các bạn có thể chia sẻ cho tôi một chút được không? Anto nhìn Suri một lúc, ánh mắt của ông đầy sự kiên nhẫn và hiểu biết. Sau đó, Anto mỉm cười và nói, chúng tôi có thể chia sẻ, nhưng Suri, bạn có biết tại sao chúng tôi làm việc suốt mùa thu không? Đó là vì chúng tôi hiểu rằng nếu không chuẩn bị trước, mùa đông sẽ thật khắc nghiệt. Còn bạn không thể chỉ sống dựa vào sự giúp đỡ của người khác. Hôm nay bạn được giúp đỡ, nhưng mùa đông sau thì sao? Suri lặng lẽ cúi đầu. Cậu cảm thấy xấu hổ vì sự lười biếng của mình. Cậu đã có cơ hội chuẩn bị, nhưng lại lãng phí tất cả thời gian vào những thú vui vô ích. Lúc này, Suri mới nhận ra rằng chính sự siêng năng và tinh thần làm việc không ngừng nghỉ của đàn kiến đã giúp họ có đủ thức ăn và sự ấm áp cho mùa đông. Tôi hiểu rồi, Anto. Cảm ơn bạn đã chia sẻ. Tôi sẽ học cách chuẩn bị cho mùa đông từ bây giờ. Nhưng hôm nay, có lẽ tôi vẫn cần chút thức ăn. Anto gật đầu và dẫn Suri vào tổ của mình, nơi những con kiến đang nghỉ ngơi trong sự an toàn của tổ. Mặc dù Suri không thể ăn no nê như đàn kiến, nhưng cậu đã học được bài học quan trọng. Sự chuẩn bị và siêng năng luôn mang lại phần thưởng. Mùa đông qua đi, và khi mùa xuân đến, Suri bắt đầu một cuộc sống mới. Cậu không còn lười biếng như trước nữa. Mỗi mùa thu, cậu sẽ thu thập thức ăn cho mình và thậm chí giúp đỡ những con vật khác trong khu rừng. Cậu không quên những bài học mà đàn kiến đã dạy cho mình. Vậy là câu chuyện hôm nay đến đây là hết rồi. Sóc Nâu đã nhận được lỗi sai của mình và biết sửa đổi. Thật là tốt phải không các bạn? Chúng ta cùng học tập các bạn kiến nhé. Nếu các bạn thấy hay, hãy like và subscribe để theo dõi những video thú vị khác.
Đó là nguồn động lực rất lớn giúp mình tạo ra những video hay hơn. Xin chào